Xin chào các bạn đã từng lo lắng về việc sạc điện thoại qua đêm, lo lắng về việc quên không tắt điện cho các thiết bị khi ra khỏi nhà, hay bạn muốn tắt quạt vào lúc nửa đêm mà không muốn phải thức giấc? Thì đây là video dành cho bạn. Trong video này mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chế một ổ điện đa năng, tích hợp thêm chức năng hẹn giờ. Với chức năng này, bạn có thể hẹn giờ tắt các thiết bị tùy ý, trong thời gian lâu nhất 12 giờ. Chỉ với những vật dụng đơn giản mà bạn nhìn thấy chúng hàng ngày là đã có thể tạo nên một công cụ tuyệt vời này. Hãy xem kỹ video để biết cách mình làm ra nó như thế nào nhé.
Vậy là các bạn đã không còn phải lo vấn đề sạc điện thoại qua đêm nữa, không còn phải thức giấc nửa đêm dậy tắt quạt vì lạnh. Thấy hay thì để lại cho mình một like và đăng ký kênh nhé!